Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Sự phát triển của công nghệ đã giúp cho lĩnh vực quân sự, quốc phòng có thêm những bước tiến dài chỉ trong thời gian ngắn, đặc biệt là về các loại vũ khí. Nếu trước đây, mỗi cây súng chỉ bắn được một viên đạn một lần, thì giờ đây, con số ấy đã trở nên gấp bội. Thậm chí, con người còn tạo ra được nhiều công nghệ vũ khí có khả năng điều khiển được ý thức của kẻ địch. Nghe rất hấp dẫn đúng không nào? Vậy nếu như bạn đang muốn biết những loại vũ khí uy lực nhất trong kỷ nguyên hiện đại ngày nay là gì, thì trong video hôm nay sẽ có câu trả lời cho bạn. Chắc chắn chúng sẽ khiến bạn phải ngạc nhiên và ước gì đất nước mình cũng có được những loại vũ khí hiện đại như vậy. Mười vũ khí tốt nhất trên thế giới mà quốc gia nào cũng muốn có. 10. Nerod F5. Đầu tiên trong danh sách là một loại súng không thể bắn ra đạn. Tất nhiên, nó không phải là súng đồ chơi đâu nhé. Loại vũ khí này có tên Nerod F5 do công ty MC2 Technology Pháp phát triển. Chúng ta đều biết trong chiến tranh hiện đại, việc theo dõi kẻ địch từ xa bằng các loại máy bay không người lái vừa hiệu quả vì khó phát hiện, vừa đảm bảo an toàn cho binh sĩ. Thế nên để có thể chống lại loại thiết bị này, các nhà khoa học quân sự đã phát triển loại súng có thể bắn hạ máy bay không người lái. Loại súng này không có đạn sát thương mà sử dụng thiết bị phá sóng liên lạc điều khiển giữa máy bay không người lái với trạm điều khiển. Nerod F5 có thể gây nhiễu máy bay không người lái ở phạm vi tối đa 2,5 km, nghĩa là chiếc máy bay này không thể thu được thông tin gì và cũng không thể truyền dữ liệu cho trạm điều khiển. Thật thần kỳ đúng không nào? Tổng trọng lượng của súng khoảng 7 kg, nguồn điện cho phép có thể hoạt động trong vòng 2 giờ. Chiến siêu súng Metanstorm. Tiếp theo danh sách này là một loại vũ khí có thể sẽ làm bạn không tin nó thật sự tồn tại. Với tốc độ bắn lên tới 1 triệu viên đạn trên phút, siêu súng Metanstorm của Australia được coi là khẩu súng có tốc độ bắn kinh hoàng nhất mọi thời đại. Để so sánh, thì kỷ lục về bắn nhanh trước đó thuộc về súng máy 6 nòng ổ quay M134 minigun 7.62mm do Mỹ sản xuất và thập niên 60 của thế kỷ trước, chỉ có thể bắn khạc ra khoảng 6.000 viên trong một phút hoặc 100 viên trong một giây. Tốc độ bắn của M134 như vậy nhưng đã gấp 10 lần những súng máy thông thường trước đó. Tuy nhiên, nếu đứng cạnh Metanstorm thì M134 chỉ là con muỗi thôi, với khả năng tung ra 16.000 viên đạn trên giây, tức là gần 1 triệu viên đạn trong một phút. Đúng như tên gọi của khẩu súng này, có thể tạo ra một cơn mưa đạn vào kẻ thù. Vào năm 2007, Metanstorm Inc. đã chuyển giao các công nghệ súng máy này cho Hải quân Mỹ. Loại súng này rất thích hợp để bảo vệ tàu chiến trước những nguy cơ phi truyền thông như thuyền đánh bom cảm tử hoặc các loại tên lửa chống hạm siêu âm hiện đang được phát triển hiện nay. (8) Airrack Sound Cannon. Lời nói có thể gây tổn thương người khác, giờ đây âm thanh cũng có thể được làm dùng vũ khí. Một bản nhạc buồn có thể khiến người ta đau lòng. Những thứ âm thanh này sẽ khiến bạn đau cả đầu lẫn tai, thậm chí có thể thủng màng nhĩ. Nghe thôi đã biết loại vũ khí này không phải hạng vừa rồi. Đó là những âm thanh được phát ra từ thiết bị Airrack. Khi hoạt động, Airrack có thể phát ra âm thanh có cường độ âm lên đến 155 decibel, đủ để khiến bất kỳ người bình thường nào cũng phải đau đầu nhức óc. Các kỹ sư đã ví Airrack như một chiếc còng tay vô hình, buộc đối phương phải lập tức buông vũ khí để đưa hai tay lên bịt chặt tai trước luồng sóng âm khủng khiếp đó. Ngoài việc được sử dụng như một loại vũ khí răn đe hoặc ngăn chặn những hành động quá khích, Airrack còn là hệ thống truyền thanh hiệu quả trong môi trường ồn ào, khi có thể phát đi thông điệp âm thanh xa hàng trăm mét mà gần như không bị suy giảm cường độ. Điểm đặc biệt của Airrack là nó có thể truyền âm thanh một cách to và rõ ràng đến một vị trí mà không bị lẫn vào âm thanh xung quanh. Điều này giúp hạn chế mức độ nguy hại đến những người đang vận hành hoặc những người không có liên quan nhưng ở gần mục tiêu. (7) Drone Defender. Drone Defender là một ví dụ khác về vũ khí chống máy bay không người lái sử dụng năng lượng trực tiếp, được phát triển bởi Bechtel. Tuy nhiên, hệ thống này đã được D-Drone mua lại vào năm 2019. Drone Defender là một khẩu súng vác vai, hoạt động theo cơ chế phát sóng radio,
Để chặn đứng liên kết giữa máy bay không người lái và người điều khiển, buộc nó phải tự động hạ cánh. Drone Defender có tầm bắn khoảng vài trăm mét, song chúng có thể hoạt động tối ưu hơn nếu được kết nối với một radar do Israel chế tạo. Radar này gồm hai bộ phận nặng 18 kg và có thể bỏ vào túi. Khi được lắp ráp hoàn chỉnh, Drone Defender sẽ biến thành một radar quét 360 độ, có khả năng phát hiện máy bay không người lái từ khoảng cách vài km. Sau đó là hạ gục nhanh, tiêu diệt gọn chúng. Nếu quốc gia nào đang sở hữu loại vũ khí này, sẽ giúp cho quân đội nước đó ứng phó được hiểm họa máy bay không người lái. Bạn thấy thế nào về loại vũ khí này? Không biết quân đội Việt Nam có loại vũ khí này trong biên chế chưa nhỉ? Here we go. 6. 5P42 Feeling Eagle Owl. Tiếp theo danh sách này, ở vị trí thứ 6 là loại thiết bị gây nhiễu tầm nhìn quang học có tên gọi 5P42 Feeling. Đây là loại vũ khí không gây sát thương, nhưng tất cả các nước trên thế giới đều không thể xem thường, bởi hiệu quả mà nó mang lại còn tuyệt vời hơn cả những viên đạn gây đau đớn. Vì là vũ khí không gây sát thương nên thiết bị này không gây chết người, nhưng nó có chức năng làm mất phương hướng, tạo ra ảo giác, buồn nôn, chóng mặt, gây khó khăn cho đối phương trong việc chỉnh hướng tàu bè, thiết bị và ngắm bắn bởi sự thay đổi của ánh sáng. Feeling được thiết kế để có thể lắp đặt trên chiến hạm hoặc các phương tiện mặt đất và hoạt động từ lúc chập choạng tối đến rạng sáng. Nhờ công suất lớn và biến động liên tục, Feeling có thể phá hủy các thiết bị nhìn đêm, thiết bị đo xa laser và hệ thống dẫn đường quang ảnh nhiệt của tên lửa chống tăng có điều khiển ATGM trên khoảng cách 5 km. Một chức năng khác của hệ thống Feeling là có thể sử dụng cho nhiệm vụ chống khủng bố và tội phạm. Năm, Railguns. Vị trí thứ 5 trong 10 loại vũ khí tốt nhất thế giới mà quốc gia nào cũng muốn có chính là Railgun, một loại vũ khí được cho là siêu thực, chỉ tồn tại trong các bộ phim hành động. Súng điện từ ray hay Railgun hoạt động mà không còn thuốc súng hay thuốc nổ. Nó được cấp năng lượng bởi các đường ray điện từ, giúp gia tốc viên đạn ráng tới một vận tốc đáng kinh ngạc. Nó có sức mạnh như một tảng thiên thạch trên chiến trường. Các bạn có thể tưởng tượng, trong các loại súng thông thường, một viên đạn mất vận tốc rất nhanh sau khi thuốc súng cháy và bắn nó đi. Thay vào đó, viên đạn trong súng Railgun được tăng tốc liên tục khi nó di chuyển trong nòng súng dài hơn 9 mét. Tốc độ khi ra khỏi nòng súng lên đến hơn 7.200 km/h, tức là hơn 2 km/giây, còn nhanh hơn tên lửa hành trình Tomahawk với tốc độ 890 km/h. Đó chính là lý do vì sao khẩu súng này có thể bắn một viên đạn nặng hơn 11 kg xuyên qua 7 tấm thép và để lại một lỗ rộng khoảng 12 cm. Tuy nhiên, do chi phí để vận hành khẩu súng siêu to khổng lồ này khá tốn kém, nên hiện nay nó vẫn chưa được đưa vào biên chế quân đội của bất kỳ quốc gia nào. Tuy nhiên, không thể phủ nhận đây là loại vũ khí hiện đại có uy lực đáng sợ nhất hiện nay. Bốn, Fire Rifle. Thoạt nhìn, khẩu súng này giống như một loại vũ khí được sử dụng trong những bộ phim khoa học, chiến tranh giả tưởng giữa con người với các nền văn minh tới từ hành tinh khác. Song trên thực tế, đây là một loại súng trường laser không gây chết người, được phát triển bởi Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ. Loại súng này có khả năng làm mù mắt và mất phương hướng bất cứ ai trong tầm ngắm bắn của người sử dụng. Trong khi nhiều loại vũ khí gây mù bắt đầu từ Liên Hiệp Quốc, hạn chế từ năm 1995, thì Fire lại thoát khỏi lệnh cấm do chỉ có khả năng gây mù tạm thời. Trong lịch sử các cuộc viễn chinh của quân đội Mỹ, Fire ban đầu được gắn vào súng của các binh sĩ Mỹ như một cách để ngăn chặn những người Iraq có ý định vượt qua các trạm kiểm soát của quân đội Mỹ mà không gây chết người. Mỗi khẩu Fire đều có một mảng tia laser màu xanh lá cây để tính toán khoảng cách từ mục tiêu tới người bắn và đảm bảo cường độ không chói mắt cho các đối tượng không liên quan. Ba, Hellas. Một trong những vũ khí tốt nhất không thể không kể đến trong video hôm nay chính là laser năng lượng cao Hellas. Đây là dự án đầy tham vọng của DARPA trong đánh chặn tên lửa bằng tia laser. Do đó, các loại máy bay quân sự không người lái của Mỹ thế hệ mới sẽ không chỉ mang theo một số hỏa tiện nhất định mà còn được gắn loại súng laser siêu nhẹ có khả năng tiêu diệt các vật thể liên tục theo tốc độ ánh sáng. Đây chính là thứ vũ khí hiệu quả nhất giúp máy bay chiến đấu tránh khỏi sự đe dọa từ các loại tên lửa đất đối không. Do các loại tên lửa này có tốc độ rất nhanh, làm cho nó rất khó để có thể ngăn chặn. Trong khi các hệ thống phòng thủ đánh lạc hướng bằng bom hỏa mù chỉ có số lần sử dụng giới hạn,
Vì vậy, việc sử dụng những tia laser năng lượng cao để phá hủy các tên lửa này trước khi chúng chạm tới những chiếc máy bay chiến đấu là phương pháp hiệu quả nhất. Theo DARPA, hệ thống này chỉ nặng khoảng 750 kg, tức là còn chưa bằng một chiếc xe siêu nhẹ. Và tiềm lực của tia laser có thể được khuếch đại bởi chính năng lượng của chiếc UAV Predator. Chính vì khả năng lợi hại như thế nên Hellas được mệnh danh là tia hủy diệt hay laser sát thủ. Hai, Accidental System. Ở vị trí thứ hai trong danh sách hôm nay là loại vũ khí sẽ mang lại cho bạn một cảm giác không thể nào chịu đựng nổi. Một sương nóng đột ngột bao phủ toàn thân, đó chính là tác dụng của tia điện từ cực mạnh phát ra từ một loại vũ khí sát thương khét tiếng của quân đội Mỹ. Bạn không thể nhìn, không thể nghe, cũng không thể ngửi được gì hết, nhưng bạn sẽ cảm thấy nó, hiệu ứng đáng sợ đến nỗi phản ứng duy nhất là bỏ chạy ngay tức khắc. Tia Accidental System, hay còn gọi là hệ thống ngăn chặn chủ động ADS, là vũ khí không gây sát thương đã được quân đội Mỹ phát triển trong hơn 15 năm qua. Nó có khả năng phát ra sóng cao tần giống như lò vi sóng, mặc dù hệ thống này không gây hại cho con người, không gây ung thư, không thay đổi gen, không ảnh hưởng tới phụ nữ mang thai, nhưng những đối tượng nằm trong tầm phát sóng của nó sẽ có cảm giác như bị bỏng, trừ khi đối tượng đó mặc quần áo quá dày. Khi ra khỏi vùng phát sóng sẽ bình thường trở lại. Bán kính hoạt động của ADS lên tới 1 km. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, hệ thống này chỉ được dùng trong vòng 3 giây. Một, Bastille Frequency Cannon. Cuối cùng trong video hôm nay chính là khắc tinh của máy bay không người lái. Chúng ta đều biết hiện nay, máy bay không người lái trở nên phổ biến hơn nhờ những công dụng tuyệt vời mà nó mang lại. Tuy nhiên, nhiều kẻ xấu lợi dụng điều này để thực hiện các hành vi bất chính, gây nguy hiểm đến an toàn trật tự cũng như an ninh quốc gia. Vì lẽ đó, một thiết bị chuyên dụng được sản xuất ra nhằm bắn hạ kẻ địch tiềm tàng nhiều mối nguy hiểm này. Một trong những loại súng drone nổi tiếng trên thế giới, còn phải kể đến chính là Bastille Frequency Cannon. Đây là một loại vũ khí chống máy bay không người lái tuyệt vời, với thiết kế như một khẩu súng đồ chơi. Thiết bị này hoạt động bằng cách phá vỡ kết nối giữa máy bay không người lái và điều khiển của phi công ở khoảng cách lên tới 2,5 km. BFC cho phép quản lý, kiểm soát tải trọng máy bay không người lái như chất nổ, không gây thiệt hại cho các máy bay không người lái và môi trường xung quanh. Cảm ơn các bạn đã xem video và hãy cho chúng tôi một vài ý kiến về nội dung hôm nay. Loại vũ khí nào làm bạn ấn tượng nhất? Và bạn có hy vọng những loại vũ khí này sẽ xuất hiện trong biên chế của quân đội Việt Nam? Hãy trao đổi với mọi người trong phần bình luận nhé. Đừng quên like, share và follow kênh Thế giới hôm nay để chúng ta tiếp tục khám phá thêm nhiều điều thú vị về cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại!